cái chanh ở sân mô sân rung bán bộ bong pre ở để tôi nói là cái chanh sân bán bầm cho cái bộ bong rung có bộ bong nổ cái cho đấy là sẽ chơi lưu dan tim terana để đừng nên lưu để đó hả lưu mùi control với ball tôm lông thôi kìa, thay cho cái đảo tôm lông.